Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với TechTalk Channel. Như bạn đã biết thì do sự cạnh tranh khốc liệt của thị trường di động thế giới mà các hãng đã và đang đua nhau ra mắt sản phẩm mới để thu hút người dùng cũng như là xâu xé nhau mảng thị phần có trên bản đồ di động thế giới. Điều này thì ngoài mặt tích cực là giúp cho giá thành của những chiếc smartphone ngày càng rẻ hơn thì lại còn gây ra một hệ lụy nữa, đó là giá của những chiếc điện thoại này rớt rất nhanh. Trừ cái ông Apple với những cái sản phẩm iPhone từ trước đến giờ có độ trượt giá rất là thấp ra thì những cái chiếc điện thoại mất giá rất là nhanh của điện thoại Android thì người dùng chúng ta nên vui hay là nên buồn đây? Và để trả lời cho câu hỏi này thì hãy cùng nhau phân tích trong video ngày hôm nay nhé. Đầu tiên theo mình thì việc những chiếc điện thoại Android mất giá nhanh thì người dùng Android chúng ta vừa có thể vui lại vừa có thể buồn. Tại sao lại thế nhỉ? Đầu tiên là việc chúng ta sẽ phải cảm thấy buồn khi mà những chiếc smartphone Android mất giá rất là nhanh. Điều này dễ hiểu thôi, khi mà một chiếc máy mới ra, mức giá sẽ ngang bằng, thậm chí là cao hơn so với mức giá mà nhà sản xuất công bố. Khi mà máy mới thì ai cũng háo hức mong muốn mình là một trong những người đầu tiên sở hữu chiếc máy đó, đúng không nào? Và việc sở hữu chiếc máy đó càng sớm càng tốt thì cũng khiến cho tâm lý chúng ta cảm thấy thoải mái hơn, cũng như là cảm thấy chúng ta có thể thể hiện với những người xung quanh mình. Thế nhưng mà mình dám cá rằng trong số các bạn đang xem video đây thì ai cũng đã rơi vào trường hợp máy của bạn vừa mới mua hôm nay giá là XX triệu đồng thì một vài hôm sau hay là thậm chí là ngay sáng hôm sau thôi giá đã bay đi vài trăm đến vài triệu đồng mà không hiểu nguyên nhân vì sao. Cảm giác lúc này phải nói là khó tả vô cùng. Đập đi cũng không được mà bán đi cũng chả xong. Cái cảm giác đó mình hiểu, mình cũng từng rơi vào cái tình trạng này rồi, không chỉ một mà thậm chí còn vài lần rồi cơ. Chưa kể đến việc một chiếc điện thoại mất giá quá nhanh sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến việc bán máy của các bạn sau này. Các bạn thử nghĩ xem, giả sử mình mua một chiếc Galaxy S10 mới ra vào khoảng 20 triệu đồng, bóc hộp ra trải nghiệm cơ bản rồi hôm sau bán thì đã bay ngay 2 triệu rồi, chỉ còn 18 triệu thôi. Chưa kể hôm sau giá của những chiếc Galaxy S10 cũng không còn 20 triệu nữa mà chỉ còn 18 triệu thôi thì giá pass máy lại của các bạn sẽ thậm chí còn thảm hơn nữa cơ. Lúc này thì giá trị của chiếc máy các bạn đang sử dụng sẽ mất đi nhiều hơn là các bạn tưởng tượng đấy. Thêm một điều nữa, khi mà những chiếc máy mất giá quá nhanh thì vòng đời của chúng lại càng ngắn lại. Ví dụ như những chiếc Galaxy S8 như mình đã đề cập ở trên đi. Máy bán ra có mức giá là khoảng 20 triệu đồng vào năm 2017. Thế nhưng mà thời điểm hiện tại, những chiếc Galaxy S10 đã ra mắt rồi thì hãng buộc lòng phải giảm giá những sản phẩm trước đây của họ để kích cầu mua sắm những sản phẩm mới, đúng không nào? Do đó thì không thể nào tiếp tục bán những chiếc Galaxy S8 với mức giá là 20 triệu đồng được, lại càng không thể giảm giá sâu cho những chiếc máy này, cho nên không còn cách nào khác, hãng buộc lòng phải ngừng bán những chiếc Samsung Galaxy S8 mới. Và sau khi việc ngừng bán diễn ra thì việc những chiếc máy này nhận thêm được những bản cập nhật hệ thống sẽ khó lòng xảy ra. Đây cũng là một điểm hạn chế của những chiếc smartphone Android, đó là vòng đời cập nhật ngắn cũng như là vòng đời tổng thể của chiếc máy nó rất là thấp. Rồi, đó là những lý do vì sao chúng ta nên buồn khi những chiếc smartphone Android mất giá nhanh. Vậy thì tại sao chúng ta lại có thể cảm thấy vui khi những chiếc điện thoại Android này mất giá nhanh nhỉ? Thứ nhất, đó là việc những chiếc smartphone Android mất giá nhanh thì cơ hội để cho các bạn sở hữu chiếc smartphone cấu hình cao, giá hấp dẫn sẽ ngày càng nhanh chóng và dễ dàng hơn. Ví dụ như ở những chiếc Xiaomi Mi 8 mới ra mắt hồi đầu năm ngoái đi, thiết kế khá là đẹp, cấu hình thì khỏi phải bàn, chip Snapdragon 845 đến bây giờ vẫn là quá là mạnh đi, nhưng mức giá chỉ khoảng 6 triệu đồng mà thôi. Cách đây vài năm thì có mơ chúng ta cũng không thể nào nghĩ ra được rằng một ngày đẹp trời thì chiếc điện thoại được gọi là flagship của năm ngoái mà năm nay lại chỉ được bán với mức giá trên phân khúc tầm trung giá rẻ một chút. Hoặc là với những chiếc Samsung Galaxy S9 năm ngoái đi, cùng bán với mức giá là 20 triệu đồng nhưng mà giờ giá trị của chúng chỉ còn khoảng một nửa thôi mà sau một năm. Và đây là một lợi thế không hề nhỏ với những người dùng như chúng ta, chỉ cần kiên nhẫn một chút, chờ một thời gian thôi là chúng ta có thể sở hữu chiếc smartphone trong mơ với mức giá tốt hơn cũng như là tiết kiệm được khá tiền. Thứ hai là việc những chiếc smartphone Android mất giá nhanh chóng cũng giúp cho việc chúng ta thay đổi điện thoại dễ dàng hơn. Một vài năm trước, một chiếc máy chúng ta mới mua thì chúng ta phải cố gắng dùng giữ gìn lắm. Thì bởi vì 2 đến 3 năm sau chúng ta mới được đổi máy cơ mà. Tuy nhiên rồi đây, một năm các bạn có thể đổi máy mới luôn rồi. Thậm chí một năm các bạn có thể đổi vài ba máy tùy thích hay là đổi vài ba thương hiệu để trải nghiệm sự khác biệt tùy theo mong muốn của bạn. Phải là một điều tuyệt vời đúng không? Thứ ba, cũng nhờ việc smartphone tụt giá nhanh mà chúng ta lại có cơ hội trải nghiệm những công nghệ mới dễ dàng hơn. Lùi lại cách đây 2 năm đi, ví dụ những chiếc Samsung Galaxy S8 mới ra mắt thì có bảo mật mống mắt, thì khi đó thì chỉ những chiếc smartphone cao cấp này mới có được trang bị công nghệ bảo mật mới và hoàn thiện hơn này. Khi bán ra thì chỉ có những bạn nào mà có mức hầu bao lớn thì mới có thể mua được để trải nghiệm. Còn sau đó một năm
thì giá bán chiếc Samsung Galaxy S8 đã giảm đi đáng kể thì người dùng có thể dễ dàng sở hữu cho mình những chiếc smartphone có công nghệ bảo mật tiên tiến này rồi. Thứ tư, việc tụt giá máy nhanh cũng là một điểm lợi. Khi mà giá máy tụt quá thấp rồi thì bán đi cũng chả thu lại được mấy đồng. Thế nên các bạn hoàn toàn có thể tận dụng những chiếc smartphone cũ của bạn để sử dụng cho một mục đích khác. Chẳng hạn như là việc làm camera chống trộm này, làm màn hình điều khiển cho ngôi nhà thông minh của mình, hoặc là cũng có thể để các bạn giữ lại để cho bộ sưu tập riêng của mình. Sau này con cháu nhìn lại cũng thấy một thời quá khứ huy hoàng, đúng không? Và đó là những lý do các bạn nên vui hoặc là nên buồn khi mà những chiếc smartphone Android tụt giá nhanh. Vậy còn ý kiến của các bạn là sao? Các bạn thấy sao về những cái lập luận mà mình đưa ra? Các bạn thấy những chiếc smartphone tụt giá nhanh thì các bạn sẽ thấy vui hay là thấy buồn nhiều hơn? Hãy cùng nhau chia sẻ phía dưới phần bình luận nhé. Nếu thấy video hữu ích thì đừng quên like, share, subscribe YouTube của TikTok Channel. Và cũng đừng quên là nếu như các bạn có những cái chủ đề nào thú vị hơn, các bạn muốn tìm hiểu gì về thế giới smartphone, hãy cùng nhau để lại ý kiến để bọn mình có thể làm video và gửi đến cho các bạn nhé. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Bye bye.